Công thức gà sốt cay siêu ngon, siêu dễ làm, cả nhà ai cũng mê. Gà ốp cùng tiêu với muối tầm 30 phút cho thấm, sau đó đem chiên ngập dầu để cho gà giòn và nhớ bật lửa to để gà không bị hút dầu nè. Gà vàng giòn hai mặt thì bạn vớt ra cho thấm bớt dầu rồi quay qua làm nước sốt nha. Ta nói thành hay bại nằm ở khúc này, công thức trên có ghim trên màn hình, mấy bạn coi và gia giảm cho vừa khẩu vị với gia đình mình nha. Cho vào 4 muỗng tương ớt, 3 muỗng tương cà. Tương ớt giúp món ăn có màu sắc đẹp và vị cay nồng rất ngon. Cho thêm 1 muỗng đường và 1 muỗng mật ong. Mật ong sẽ giúp sốt ngọt thanh và dậy mùi hơn. Nêm thêm 1/2 muỗng hạt nêm, 1/3 muỗng bột ngọt. Bạn cứ khuấy đều và đun sôi hỗn hợp đến khi sánh lại là được. Sau đó bạn đem phần gà đã chiên trộn với nước sốt. Giờ chỉ việc trang trí ra dĩa và thưởng thức thôi. Mấy món chiên như vậy phải ăn kèm nhiều rau để tăng thêm khẩu vị và không lo nóng trong người nha. Miếng gà vàng ôm óng ánh, sốt thì cay cay mặn ngọt hài hòa. Ta nói hao cơm vô cùng, hôm nào bạn cũng thử làm nha.